Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi cùng Vương Thu Nhi chạm mặt thì Vương Đông đã lập tức cảm nhận được phương thức dao động hồn lực trên người cô gái này rất mạnh. Hơn nữa, cũng không phải là Quang Minh thuộc tính giống mình nên có thể nói ngoại trừ khuôn mặt ra thì cả hai không có bất cứ điểm chung nào cả. Tình hình hiện tại chỉ có thể tiếp tục theo dõi xem cô ta muốn giở trò gì. Vương Đông Nhi và Hoắc Vũ Hạo tiếp tục đi điều tra về cô gái này thì đã phát hiện một bí mật động trời. Vương Thu Nhi năm nay 19 tuổi, nàng chỉ có một võ hồn nhưng là võ hồn cực kỳ hiếm thấy của chính thống Long tộc. Trong các loại kim hồn thú, nổi tiếng nhất là Hoàng Kim Long. Truyền thuyết, Long Thần có hai người con, một là Hoàng Kim Long nắm giữ sức mạnh, hai là Ngân Long nắm giữ quy luật nguyên tố, cả hai đều thừa kế một phần năng lực Long Thần. Thời gian biến đổi, Hoàng Kim Long và Ngân Long sản sinh con cháu, hình thành Long tộc. Dù cho ngày nay Long tộc gần như đã tuyệt diệt, nhưng huyết thống của nó lại không hề ít. Trong Long tộc, huyết mạch Hoàng Kim Long và Ngân Long là vô cùng quý hiếm, nhưng Mục Lão có võ hồn Quang Minh Thánh Long cũng chỉ là một nhánh của Ngân Long nắm giữ sức mạnh Quang Minh mà thôi. Còn võ hồn mà Vương Thu Nhi sở hữu lại chân chính đến từ huyết mạch của Hoàng Kim Long, hơn nữa còn là võ hồn cực hạn sức mạnh, so ra thì còn mạnh hơn cả võ hồn băng cực hạn của Hoắc Vũ Hạo. Bàn đến đây, Hoắc Vũ Hạo rất nhanh bình tĩnh trở lại, nói với Vương Đông, vậy thì võ hồn của cô ta và nàng không có quan hệ, chúng ta chỉ cần xem cô ta như bạn học bình thường là được. Vương Đông Nhi mất máy nói, nhưng vẻ ngoài của cô ấy rất giống ta, nếu như lầm thì sao? Hoắc Vũ Hạo mỉm cười an ủi nàng, chúng ta có Hạo Đông chi lực, chỉ cần chạm tay là có thể cảm ứng, dù Vương Thu Nhi có mạnh bao nhiêu thì có liên quan gì, đừng nghĩ nhiều, chúng ta chỉ cần cố gắng hơn, cũng sắp tới đại tái rồi đấy. Vương Đông Nhi gật đầu, tuy nàng biết rõ Hoắc Vũ Hạo nói đúng, nhưng chuyện này cũng không giải thích được, mà trong lòng nàng vẫn cảm thấy khá kỳ quái. Mặc dù hai người không có huyết thống gì cả, nhưng khi nhìn vào mắt cô ta, Vương Đông Nhi vẫn cảm thấy một cảm giác quen thuộc. Không lâu sau, học viện tổ chức cho đệ tử nội viện đi liệp sát hồn hoàn ở tinh đấu Đại Xâm Lâm. Sau khi biết Vương Thu Nhi cũng tham gia hoạt động này, thì Đông Nhi cũng đã rủ Hoắc Vũ Hạo gia nhập chuyến đi, sẵn tiện quan sát cô gái này nhiều hơn. Vậy là dưới sự dẫn dắt của Phó viện trưởng Thái Mị Nhi, thì mọi người rất nhanh đã tiến vào khu hỗn hợp của tinh đấu Đại Xâm Lâm. Nhờ tinh thần tham chắc của Hoắc Vũ Hạo, bọn họ phát hiện ra một con hồn thú vạn năm Bích Hải Linh Viên. Bởi vì thuộc tính cực độc của hồn thú này cực kỳ nguy hiểm, nên Thái Mị Nhi đã phân phó cho Hoắc Vũ Hạo, Phương Đông Nhi và Vương Thu Nhi lên trước công kích, còn những người khác yểm trợ phía sau. Và không tốn quá nhiều thời gian thì Bích Hải Linh Viên đã bị mất đi năng lực chiến đấu. Trong khi để một đệ tử hấp thu hồn hoàn này, thì Thái Mị Nhi cũng liền tổ chức một cuộc họp. Cô phê bình Hoắc Vũ Hạo là chủ khống, nhưng vừa rồi thực hiện nhiệm vụ có hơi tùy ý. Tuy hắn và Đông Nhi song kiếm hợp bích cực kỳ ăn ý, nhưng tác dụng phối hợp của Thu Nhi lại không được thể hiện ra. Nghe vậy, Phương Đông Nhi lên tiếng phản bác, chúng ta đâu biết nàng có năng lực gì, nếu phối hợp quả thực phiền phức hơn nữa, tự bọn ta cũng dư sức giải quyết con hồn thú đó. Thái Mị Nhi sắc mặt trở nên khó coi, thanh âm của cô vang lên, Phương Đông Nhi, người có biết cái gì là đoàn đội không? Một chi đội nếu đều nghĩ như vậy, sớm muộn gì cũng sụp đổ. Người cũng là đệ tử nội viện, là đệ tử Mục Lão mà vẫn không hiểu. Vừa mới bắt đầu chiến đấu, cần phải bắt đầu phối hợp. Ta mặc xác cái quan hệ gì của các ngươi, nhưng nếu ảnh hưởng mọi người thì bây giờ đừng có phối hợp với Hoắc Vũ Hạo nữa, ra sau. Cô nàng bị phê bình trước mặt mọi người thì hậm hực định phản bác, nhưng Hoắc Vũ Hạo đã nắm tay nàng trấn an, sau đó cúi đầu nhận lỗi và hứa sẽ không để xảy ra chuyện này. Thế nhưng chưa dừng lại ở đó, Thái Mị Nhi nhìn sang Vương Thu Nhi, thanh âm nghiêm khắc lại vang lên. Vương Thu Nhi, còn ngươi thì sao? Ngươi vừa rồi làm cái gì? Tại sao không chủ động phối hợp? Ai cũng như ngươi, đừng ngó đồng đội chiến đấu, bản thân thảnh thơi đứng chơi thì có xứng đáng trở thành đệ tử nội viện Sử Lai Khắc hay không? Nghe vậy, Vương Thu Nhi trừng mắt, lạnh lùng nói, ta có phải đệ tử nội viện không, cũng chưa đến cô có tư cách quyết định, nếu hai người kia đã thừa sức thì cần gì ta ra tay, đổi lại, mình ta thì cũng thế. Còn nữa, đối mặt địch thủ chưa bao giờ ta sợ hãi chùn bước, không tin thì cứ để ta đi đầu. Uy nghiêm của người dẫn đội bị khiêu khích, Thái Mị Nhi quát lớn, ta là một thành viên Hải Thần Các, có đủ bản lĩnh kiến nghị học viện khai trừ một đệ tử nội viện, tự tung tự tác đã vi phạm nội quy học viện, không ai nói cho ngươi biết à? Nếu ngươi không phục năng lực của ta thì về nhà cứ thoải mái khiêu chiến, còn bây giờ ta là lãnh đạo, một cơ hội cuối cùng, có chịu nghe theo lãnh đạo phối hợp hay không? Phương Thu Nhi nắm chặt nắm đấm, mắt lóe lên hàn quang nổi nóng. Đến đây thì cũng hết tập 67 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.